Xin kính chào quý vị và các bạn, HL hân hạnh gửi đến quý vị những thông tin mới nhất vừa được cập nhật, mời quý vị cùng theo dõi. Phương Lê xúc động kể về Vũ Luân ông bố bỉm sữa chăm con 24/24. 2 tuần sau khi sinh con gái đầu lòng với nghệ sĩ ưu tú Vũ Luân, Hoa hậu Phương Lê đang trong thời gian ở cữ và dần hồi phục sức khỏe. Dù vẫn còn yếu sau lần sinh nở thứ tư, song người đẹp cảm thấy vô cùng hạnh phúc khi có ông xã bên cạnh chăm sóc chu đáo từng chút một. Lần này tôi mệt hơn vì lớn tuổi, phải ở lại bệnh viện theo dõi 1 tuần thay vì 5 ngày như dự kiến. Nhưng bù lại, tôi được chồng chăm rất kỹ, lúc nào cũng ở bên cạnh động viên, Phương Lê chia sẻ. Cô cho biết Vũ Luân là người chồng, người cha vô cùng tinh tế và khéo léo, dù đây là lần đầu anh làm bố bỉm sữa. Suốt từ khi vợ sinh, anh gần như ở bên con 24/24, tự tay cho con bú sữa, thay tã, dỗ ngủ mà không cần đến người giúp việc. Anh mê em bé quá, cứ ngắm con suốt đêm ngày, chẳng chịu ngủ. Nhìn hai cha con quấn quýt bên nhau, tôi xúc động lắm, Hoa hậu bộc bạch. Vũ Luân cũng không giấu được niềm hạnh phúc khi con gái chào đời. Anh kể, bé có làn da trắng, mái tóc đen dày giống mẹ, còn khuôn mặt lại thừa hưởng nhiều nét của bố. Cả hai vợ chồng đặt tên tiếng Anh cho bé là Ivanka Lương, như một lời gửi gắm yêu thương và hy vọng về tương lai tươi sáng. Để toàn tâm lo cho vợ con, nghệ sĩ ưu tú Vũ Luân chủ động tạm dừng công việc ca hát trong 3 tháng, sắp xếp lại lịch diễn để dành trọn thời gian cho gia đình nhỏ. Anh nói sau này sẽ bế con đi cùng khi tập hát, tập tuồng. Anh thật sự say mê vai trò làm cha, Phương Lê kể với nụ cười rạng rỡ. Hiện cặp đôi vẫn giữ kín dung mạo con gái, chờ đến ngày đầy tháng mới chia sẻ niềm vui cùng khán giả. Sau cuộc hôn nhân đầu đổ vỡ và 3 cô con gái riêng, Phương Lê nay tìm được bến đỗ bình yên bên nghệ sĩ cải lương nổi tiếng. Tình yêu của họ thêm trọn vẹn khi bé Ivanka ra đời ngày 28 tháng 10, nặng 2,9 kg như một món quà diệu kỳ kết nối hai tâm hồn đồng điệu. Hình ảnh người cha tận tụy Vũ Luân bên cạnh người vợ dạng người hạnh phúc khiến nhiều người ngưỡng mộ và cảm nhận được hơi ấm của một mái ấm viên mãn. Phương Oanh lội ngược dòng ngoạn mục trong Gió ngang khoảng trời xanh. Khi Gió ngang khoảng trời xanh lên sóng những tập đầu tiên, Phương Oanh từng nhận nhiều ý kiến trái chiều. Nhiều khán giả cho rằng cô chưa thoát khỏi cái bóng của bản chung, gương mặt thiếu tự nhiên và lối thoại còn gượng gạo. Thế nhưng, bằng bản lĩnh và nỗ lực không ngừng, nữ diễn viên đã khiến công chúng phải thay đổi hoàn toàn suy nghĩ. Càng về sau, Phương Oanh càng thể hiện phong độ diễn xuất chín muồi, truyền tải trọn vẹn chiều sâu tâm lý nhân vật Mỹ Anh, người phụ nữ tưởng chừng mạnh mẽ nhưng lại mang trong mình nhiều tổn thương. Trong các tập 40 và 41, bộ phim bước vào cao trào khi Mỹ Anh phát hiện ra chồng mình ngoại tình. Từ cảm giác ngỡ ngàng đến đau đớn tột cùng, Phương Oanh đã khiến khán giả rơi nước mắt với từng ánh nhìn, từng giọt lệ. Cảnh cô dầm mình trong cơn mưa lạnh, rồi lặng lẽ khóc dưới vòi nước, thể hiện nỗi trống rỗng, tan vỡ của một người phụ nữ khi niềm tin bị phản bội, được đánh giá là một trong những phân đoạn xúc động nhất phim. Câu nói của Mỹ Anh khi đối diện với chồng, anh hối hận vì bị phát hiện, chứ không phải vì làm tổn thương tôi, đã khắc sâu vào lòng người xem, thể hiện sự tỉnh táo và dứt khoát đầy đau đớn. Đặc biệt, phân cảnh Mỹ Anh thú nhận với cha, nghệ sĩ ưu tú Đức Khuê, rằng hôn nhân của mình đã đổ vỡ, vừa chân thực vừa thấm thía. Cô nức nở nói, con tưởng mình thấu đáo, hóa ra con ngây thơ, con không muốn về ngôi nhà ấy nữa, cũng không muốn nhìn thấy người đàn ông kia. Cảnh quay ấy khiến người xem nghẹn ngào, đồng cảm cho nỗi đau và sự kiên cường của người phụ nữ dám đối diện sự thật. Sau những nỗ lực không ngừng, Phương Oanh đã thật sự lội ngược dòng thành công. Cô chinh phục khán giả bằng diễn xuất tinh tế, giàu cảm xúc, tái hiện hình ảnh người vợ vừa mạnh mẽ vừa yếu đuối đến xót xa. Từ chỗ bị chê bai, nay Phương Oanh đã được khen ngợi là một trong những điểm sáng lớn nhất của Gió ngang khoảng trời xanh, khẳng định vị thế vững chắc của mình trong làng phim truyền hình Việt. Hòa Minzy nghẹn ngào thú nhận, không hiểu sao tim tôi luôn thấy cô đơn. Tập 15 của chương trình Sao nhập ngũ 2025 mang đến cho khán giả nhiều cảm xúc lắng đọng khi các nghệ sĩ cùng nhau chia sẻ những tâm sự sâu kín trong buổi sinh hoạt tập thể. Giữa không gian bình dị của doanh trại, những ngôi sao vốn quen với ánh đèn sân khấu bỗng trở nên chân thật, mộc mạc và dễ tổn thương hơn bao giờ hết. Ca sĩ Chi Pu mở lòng chia sẻ về hành trình 15 năm hoạt động nghệ thuật của mình. Dù thành công và được yêu mến, cô vẫn luôn cảm thấy mình là người khép kín, ít bạn bè trong nghề. Tham gia Sao nhập ngũ, Chi Pu xúc động khi được các đồng đội nữ quan tâm, yêu thương và cư xử chân thành, điều mà cô hiếm khi cảm nhận được trong thế giới showbiz đầy cạnh tranh. Cạnh đó, Cara Phương cũng bày tỏ niềm biết ơn khi chương trình đã giúp cô tìm thấy những người bạn đầu tiên trong giới nghệ sĩ, mối quan hệ vẫn bền chặt đến tận hôm nay. Giây phút khiến nhiều người rơi nước mắt là khi Hòa Minzy nghẹn ngào thú nhận mình luôn cảm thấy cô đơn, dù lúc nào cũng tràn đầy năng lượng trước ống kính. Cô nói, không hiểu sao tim tôi luôn thấy cô đơn. Ở đây, quay ra quay vào lúc nào cũng có mọi người bên cạnh, tôi nói to hơn, cười nhiều hơn, không phải để lên hình, mà chỉ mong mọi người nhớ đến tôi sau hành trình này. Đằng sau hình ảnh nữ ca sĩ vui vẻ, hoạt bát là một tâm hồn khao khát được yêu thương và thấu hiểu. Hòa Minzy chia sẻ, người ta thường gọi cô là chiến thần ngoại giao, nhưng thật ra cô chỉ mở lòng với rất ít người. Cảm giác cô đơn giữa đám đông khiến cô càng trân trọng tình đồng đội trong chương trình, nơi mỗi người được là chính mình, không cần lớp hào quang che phủ. Buổi sinh hoạt hôm ấy không chỉ có nước mắt mà còn đong đầy yêu thương.
Những câu chuyện thật, những cái nắm tay, ánh mắt động viên đã khiến Sao nhập ngũ trở thành hành trình chữa lành cho trái tim của mỗi nghệ sĩ trong đó. Hòa Minzy tìm thấy sự ấm áp và có lẽ bớt cô đơn hơn giữa vòng tay của những người đồng đội thân thương.